dành thời gian xem video trên. Nếu anh em cần quan tâm những mặt hàng nào bên em đang cung cấp thì anh em có thể liên hệ qua website tntvn.vn hoặc liên hệ số hotline 0932 133 259 để gặp nhân viên tư vấn của em Khôi để trao đổi tư vấn cụ thể trực tiếp trước khi chúng ta quyết định mua hàng một cách đúng đắn. Và một lần nữa, cho em Khôi xin một lời giới thiệu của anh chị bằng cách mà nhấn một nút like và một lượt đăng ký kênh để chúng ta có thể lan tỏa giá trị hơn cho ngành máy của mình. Và một lần nữa cảm ơn quý anh chị và hẹn gặp lại trong clip sau nha.